Xin chào các bạn, hôm nay Nancy có dịp để nói chuyện với chị Mai. Chị là một trong những người bị bệnh dịch và bây giờ đã được khỏe lại. Và trong thời gian mà bị bệnh dịch đó, chị Mai đã nằm ở trong bệnh viện hơn 1 tháng trời và 1 tháng trời bị coma. Cho nên trong lúc đó thì chị Mai đã được đi du ngoạn hồn người khảo sát và đã được đi du ngoạn rất là nhiều nơi. Và sau đây là những câu chuyện mà chị Mai kể lại. Xin mời các bạn đón xem nhé. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Đầu tiên là lúc mà xem lễ thì mọi người cũng thay mua là cái người thì xin cho chị khỏe lại, xin Chúa làm phép lạ này kia. Cha này nói xin cho chết bình an, em nói trời ơi sao cha xin cho chị chết bình an rồi. Lúc đó đó ông xã xin lễ, ông xã nói bây giờ tùy cha đó, tại vì bác sĩ nó FaceTime rồi, nó nói là lá chen không vô phương cứu được, tại vì tim nó chạy thẳng 3 lần, tới lần thứ 2 rồi, mà 2 lần trong 1 ngày, rồi có nghĩa là nó kích lên á, xong rồi giống như đại khái mình ví dụ đi, cái xe mình đề lên cái kẹt vài cái nó ngủm. Có phải là cái đồ sạc điện nó chết không? Rồi cái nó đề lên nữa kẹt tiếng nó tắt. Khi mà nó tắt rồi đó thì tụi bác sĩ nó gọi về liền. Nó gọi về liền là tụi mày chuẩn bị tinh thần. Lúc đó thì thiệt sự mà nói thì mấy đứa nhỏ khi mà về nó kể lại cho nghe thôi. Nó nói là em thì chỉ nói là con thương mẹ lắm thôi. Rồi đứa thì chạy ra ngoài, đứa thì vô phòng tắm khóc. Còn con với bố thì ra ngoài hút thuốc triền miên luôn. Là con lúc đó là bố im lặng luôn, bố không nói được nữa. Rồi còn con á thì con lúc đó là con chấp nhận. Lúc đó cái con mới gọi cô Hoa là đám ma như thế nào, rồi sách ấy này kia là nhờ chị Hoa Kim á là lo 3 cái lễ hoặc là bài đọc hay là gì sao đó. Thì lúc đó thì nói là để lo hậu sự rồi đó. Lúc đó là lo cả hai mẹ con, mới lấy cái hình mà của hai mẹ con chụp chung đó, thì chắc chắn bà ngoại đi luôn. Tại vì bà ngoại cũng nằm nhà thương sau 1 tuần, mà bà ngoại vừa tim, vừa tai biến, vừa tiểu đường, vừa cao huyết áp, cao cholesterol, gọi là tất cả mọi thứ nằm trong người của ngoại. Mà bà ngoại lại 80 mấy tuổi nữa, vô phương cứu. Mà lúc đó là 2 cái ổ, gọi là 2 cái tai biến mà nó vỡ á, là lúc đó nó không có vỡ trên não mà nó vỡ 2 bên háng. Nó vỡ 2 bên háng mà nó bầm 2 cái háng. Mà nghe con gái nó kể thôi, nó bảo là bà ngoại vỡ cái mạch máu dưới háng quá lớn, thành ra lúc đó ngoại tiếp máu 3 bịch máu. Ngoại tiếp 3 bịch máu, nhưng mà ngoại bị Covid nhưng mà cái phổi của ngoại rất là khỏe. Nó được cái đó, bà ngoại được cái đó, thành ra bà ngoại khỏe. Còn cái phổi của mẹ là vô phương cứu. Nó nói là tim của mẹ ngừng rồi, thành ra tụi con mọi thứ là khó. Nhưng mà ở trong cái lúc đó đó là chị có mơ thấy cái gì, hay là chú có tới, hay là mẹ có tới hay gì không? Hỏi chị có thấy gì không? Dạ. Cha còn thấy được Đức Hồng Y, Nguyễn Văn Thuận chứ con không thấy được cái gì hết trơn. Con không thấy được Thánh Thần Chúa Mẹ vậy trơn. Nhưng mà con thấy ánh sáng. Chỉ có ánh sáng thôi, rất là sáng. Lúc chị mà ánh sáng không phải ánh sáng bình thường, rất là sáng. Nhưng mà có những cái bàn tay mà những đứa bé mà con nít á không thấy mặt. Chỉ có những bàn tay mà nó xoa 2 bên vai này nè, với 2 cái chân. Nó cứ xoa như vậy, giống như là nó giống như là một cách giống như là này đang chữa lành vậy đó, an ủi. Giống như là vỗ về vậy đó. Y như cái người mà con nít mà nó ôm mình, mà những bàn tay mà nhỏ nhắn mà nó cứ xoa vậy đó, thì chỉ có thấy những bàn tay như vậy thôi. Vậy chị có nghe thấy tiếng ai nói là Tại đó là các linh hồn á, thực sự mà nói là khi mà mình biết chắc rằng nếu mà mình suy nghĩ bây giờ mình biết chắc là mình đã chết rồi. Tại vì mình thấy mình được bác sĩ, được y tá nó săn sóc, mà mình thấy mình á
có nghĩa là mình ngoài cái cơ thể của mình rồi mình mới thấy được mình. nhìn lại chăm sóc. Mình thấy của mình, thành ra mình thấy y tá, thấy bác sĩ nó săn sóc mình, nó săn sóc mình. Rồi với lại có những cái mà mình không có giải thích được. Mình thấy có những linh hồn mà nên nhiều người họ nói là họ muốn làm cái clip để cho mình kể lại giống như là cái lúc mà cận tử đó. Dạ. Những người mà Cận tử nghiệp á. đi qua cái giống như cái thế giới bên kia mà trong lúc mà như vậy để em thấy được cái gì đó thì họ muốn làm cái đó. Rồi Vậy chị có thấy gì không? Có một cái đó là họ nói là tại sao những người mà thường nằm mấy tháng trời như vậy đó thì cái bộ não của họ đó sẽ bị quên, nhưng mà mình thì lại tăng. Cái bộ não mình làm việc nhiều hơn, bộ nhớ nhiều hơn, nhớ nhiều hơn lạ lắm. Nhưng mà có một cái là mình thấy được tất cả các linh hồn của nội chiến Hoa Kỳ, của nội chiến mà Nam Bắc phân tranh á, có nghĩa là miền Nam với miền Bắc đánh nhau đó. Nếu mà mình học lịch sử của Mỹ này á, chị thấy mấy lính Mỹ rồi hả? Không có thấy lính Mỹ mà thấy cái linh hồn của họ chở mình đi lên xe bus, nghe cái giọng nói của họ, nghe nhạc của họ mà không thấy mặt họ. Mà họ chở mình đi rất là nhiều nơi, đi vào những cái con đường rầy xe lửa mà nó chở than đá từ ở miền Nam lên miền Bắc. Mà tưởng tượng mình chưa bao giờ biết cái đó. Dạ đúng rồi. Không bao giờ biết cái đó. Thành ra mình rồi nó chỉ cho những cái xe, những cái xe mà của con nít mà từ bên Anh hoặc là từ bên Âu Châu mà đưa qua, mà những xe đẩy con nít không, những xe đẩy mà cho con nít mà nó cao mà cái bánh xe lớn đó, chứ không phải bánh xe nhỏ mà con nít có những bánh xe nhỏ đâu, bánh xe lớn giống như là đó, bánh xe lớn mà của. Xong nó mới nói là những cái xe này á, cái đứa bé này giờ mấy trăm tuổi rồi. Vậy là mấy bé đó chưa được siêu thoát hả? Không, những người đó bây giờ đã mấy trăm tuổi rồi. Có nghĩa là cái xe đưa cái đứa bé từ ở bên châu Âu đó qua tới bên này là đứa bé bây giờ mấy trăm tuổi rồi. Lúc đó chị cô ma đó phải không? Tôi không biết gì hết. Nhưng mà được có một cái á, là thấy các linh hồn á, họ nói nếu mà muốn nghe nhạc nhẹ, nhạc êm dịu rất là hay. Nghe cái nhạc mà các cái loại nhạc mà giao hưởng á, của những cái dàn nhạc lớn á, họ chơi rất là hay. Rồi họ nói nếu mà những người lớn tuổi mà già đó thì ở bên này cầu, còn nếu mà những người mà trẻ mà chết trẻ đó, thì nhạc bên kia nó hơi mạnh một chút xíu, thì mình mới thử mình chui xuống cái cầu bên này thì qua cầu bên này nhạc rất là hay, xong cái qua bên kia nó hơi mạnh một chút xíu thôi. Nhưng mà được có cái là suốt hơn 1 tháng trời á, không bao giờ bị giống như là coi người ta gọi là ác mộng á, không gặp điều gì sự dữ. Có nghĩa là gặp được, có nghĩa là thấy má mình nè, thấy biết được là những đứa em hoặc là những đứa con hoặc là những người trong nhà của mình á. Tại vì lúc đó là 2 đứa em bị bệnh, là mình đi mua thuốc cho nó. Còn nhỏ em gái mình chưa biết nó bệnh, nhưng mà trong cái lúc hôn mê á là mình thấy nó bệnh Covid luôn. Bệnh Covid luôn, 9 người trong nhà, 9 người bị hết. Trời. 9 người bị hết mà mình với lại bà ngoại là bị nặng nhất, là phải nằm nhà thương mấy tháng rồi. Vậy bà ngoại có qua khỏi không? Không, bà ngoại qua luôn tới bây giờ. Có nghĩa là phải nói là cái gia đình mình thuộc lại đại hạnh phúc luôn, là toàn là những người bệnh nặng, cái bệnh nền á, rất là nặng mà qua được hết. Thứ nhất là bà già, phải không, vướng rất là nhiều thứ bệnh, bị Covid là chắc chắn là Bởi vậy không qua khỏi. lúc nói là mẹ của Mai là ai cũng không có thể nào qua khỏi được. Nhưng mà ở nhà nói là thôi bà ngoại cũng 80 mấy rồi thì ok, nhưng mà với mẹ thì tụi con rất là tức là tại vì người khác đem cái bệnh về cho mình, mà nói những kiểu người không nghe là tại vì 2 đứa em nó đi làm, 2 vợ chồng đứa em ở Việt Nam nó qua, xong rồi nó kiếm việc làm, nó cần tiền, để nó xoay sở rồi nó lo con nó Việt Nam nữa. Biết bao nhiêu những người mà họ cầu nguyện cho mình. Chứ thật sự mà nói, nếu mà mình nói ra cái đức mình không đủ mà Chúa để cho mình sống, mà phải nhờ tất cả những cái đức của người khác đó, thì họ góp là mỗi người một chút đó, thì họ cho mình mỗi người một chút.
mà có cái đứa cháu ở Việt Nam á, nó nói chứ khi mà Dượng kêu tụi con một cái là con chỉ có ngồi con khóc thôi. Tại vì nói chung là con của đứa em á, thì nó nói là nó rất là thương. Thì nó nói chứ con chỉ cầu xin Chúa ơi Chúa cắt cái tuổi thọ bớt của con đi, Chúa cho gì con sống lại. Nó nói là nó giống như là thay vì nó sống ít một chút xíu, đem cái ngày giờ sống của nó cho gì nó một chút để cho gì nó sống lại. Thấy tội nghiệp lắm. Nó kể như vậy. Nhưng mà trong cái thời gian Covid á, thật sự mà nói rất là thương những người y tá. Đúng rồi. Những y tá là Mình sẽ khóc luôn tất cả ra giường là vệ sinh của mình là bao rác là tất cả mọi thứ là y tá làm hết. Không cho người nào vô làm hết. Có nhiều người rất là dễ thương lắm. Có nhiều người dễ thương lắm mà có cả thanh niên nữa. Nói chung là nó tắm rửa, nó lau chùi, nói chung là nó làm tất cả mọi thứ luôn. Thanh niên mà trẻ đó, nó làm mà nó có tâm lắm. Xong cứ mỗi một lần xong á, tạ ơn Chúa đến với con. Có nghĩa là cái hình ảnh đó là của Chúa hoặc là mẹ săn sóc cho mình. Có nghĩa là cái hình ảnh đó, mà mỗi lần đó tạ ơn mẹ đã đến mà săn sóc cho con, hoặc là tạ ơn Chúa đã đến với con, Chúa đã lau chùi cho con. Chứ thật sự mình nói là những người đó rất có tâm, thật sự mà những người đó họ thánh thiện ghê lắm. Cái tâm hồn họ phải nói là họ yêu những bệnh nhân. Trong lúc mà nằm ở quê giữa cái sự sống với sự chết á, thì phải nói rằng giống như mình ngủ nằm mơ. Cái giấc mơ mình ngủ mình mơ như thế nào á thì nó giống y như vậy. Như điều cái là có nhiều cái nhiều người thì họ bị giấc mơ mà dẫn tới giống như là mình gọi là nightmare, là bị ác mộng, gặp những sự dữ, nhưng mà mình thì lại không bị cái đó. Vậy trong thời gian đó chị mơ thấy gì và thấy những ai? Có nghĩa là thấy được tất cả các linh hồn rất là nhiều dọc trên những con đường của mình đi, rồi thấy cả những cái đứa con mà những cái đứa mà nó chơi banh với lại con trai đó, nó tự nó chết, hoặc là những cái đứa mà chơi thể thao đó nó uống loại thuốc quá đô nó chết. Có rồi thấy được tất cả những cái linh hồn mà của cái thời nội chiến Hoa Kỳ rất là nhiều, mà họ dẫn mình đi trên những cái xe bus, họ chở đi từ chỗ này qua tới chỗ kia, mà chỉ nghe tiếng nói mà không bao giờ thấy mặt, không thấy mặt của họ. Với lại thấy những cái linh hồn mà họ đi ở ngoài dọc đường đó, nếu mà mình đứng xa đó thì mình thấy được cái người của họ, nhưng mà họ tới gần thì họ biến mất. Có nghĩa là mình tới gần mình không thấy được họ nữa. Vậy thì họ mặc đồ như thế nào, quần áo như thế nào? Đồ cũng tùy chỗ. Có những chỗ thì có những linh hồn họ giống như là một cái gia đình vậy đó. Họ ở chung với nhau, cũng nghèo cũng có. Mà có những có những người đàn ông lớn tuổi hoặc đàn bà lớn tuổi hoặc là thanh niên ghen tương với nhau, chết với nhau ở những cái góc đường nào, ở chỗ nào đó thì họ chỉ cho mình thấy. Rồi có những cái tờ báo, những cái tờ báo mà họ viết ra đó, những câu chuyện như vậy. Rồi họ chở, nói chung là đi rất là nhiều, nhưng mà có một cái thú nhất là mình đi được ở châu Âu, đi Hàn Quốc, đi Singapore, mà những cái chỗ đó chưa bao giờ đi tới. Ủa vậy là chị biết là chị đi theo cái đó, đi mình đi những họ cái dắt chỗ đó, đi. Họ dắt đi rồi về Việt Nam. Về Việt Nam đi vào những cái, không phải về nhà của mình mà về những cái chỗ mà giống như là những cái đồi núi hoặc là những cái đồng trống như vậy đó, rất là đẹp. Mà giống như là đại khái là mình gặp những cái cảnh rất là thanh bình. Cái thứ hai nữa là thấy những cái tượng của Chúa hoặc là tượng của, không thấy tượng Đức Mẹ, không thấy tượng Đức Mẹ mà chỉ có thấy tượng của Chúa Giêsu đó trên cây thánh giá bằng gỗ.
Nhưng mà cái người tạc á thì họ tạc cái tượng Chúa Giêsu rất là xấu. Thành ra mình nói ủa sao cái này, nhưng mà không nhà thờ nha, không thấy nhà cửa, không thấy, đại khái là tất cả các tượng hoặc là các cái vị thánh, các cái vị, nói chung các cái vị thánh, vị thần này kia đó là tất cả đều bên ngoài đồng hết, ngoài đồng trống, hoặc là không bị giam hãm trong những cái ngôi nhà, mà tất cả đều ngoài đồng, giống như là ở ngoài một cái đồng trống như vậy đó. Nhưng mà cái thấy mình là theo đạo Công giáo, nhưng mà lạ có một cái là mình thấy hình của Đức Phật mà nhỏ đó, Đức Phật mà nhỏ xíu á, mà mặc cái áo cà sa vàng mà bước trên cái lá sen đó, cái hoa sen đó, thì thấy được vị đó rất là rõ. Là thật hay là chỉ có thấy hình thôi? Chỉ có thấy hình thôi chứ không được nói chuyện, chỉ thấy hình của cái vị đó thôi. Chứ còn thánh thần thì không thấy. Nhưng mà có những cái khi lúc đó thì nó cho mình nằm ở dưới nước, rồi ở ngoài sông ngoài biển rất là nhiều, không biết tại sao mà bơi trong nước mà không bị ngộp. Rồi có những cái bàn tay mà chỉ có thấy những cái bàn tay thôi, những bàn tay con nít á, nó mình xoa bóp thì là rất là dịu dàng, ôm hai chân và ôm hai tay giống như vỗ về vậy đó. Và lúc đó là đang nằm ở cánh đồng và đang nằm ở chỗ nước hay là đang ngoài đồng? Vài tiếng đồng hồ thôi, nhưng mà cái giống như cái giấc mơ rất là dài. Phải nói là đi phiêu du nhiều lắm, nhưng mà bình an, thực sự mà nói là rất là bình an. Lúc đó thì mình chỉ có cầu nguyện rằng nếu mà Chúa đẹp ý Chúa, đẹp theo thánh ý Chúa thì Chúa cất con, và Chúa cho mẹ con giống như là được bình an để trở về với Chúa. Còn tất cả những gì mà không theo thánh ý Chúa thì con không cầu nguyện. Chúa muốn cách nào con vâng cách đó. Cái đó là cách mà mình tin tưởng, mình bình an lắm. Mà lúc đó là chị đi bằng xe hay là đi bay hay làm sao? Có một cái là nên vậy cái lúc mà tỉnh dậy đó mới hỏi ông xã chứ có chuyển cái bệnh viện nào hay không. Trong lúc đó thì mình thấy là mình ở bệnh viện ở bên Hàn Quốc. Lạ lắm nha, bệnh viện bên Hàn Quốc xong nó chuyển qua bệnh viện Singapore. Xong cái từ Singapore cái mình nói chứ ủa sao ở Jefferson á, tại sao mà không ở Mỹ mà tại sao phải nằm ở bên châu Á. Cái lúc đó ông xã cho đi máy bay đó về từ ở Singapore về New York, thì mình nằm bệnh viện Jefferson ở New York chứ không phải Jefferson ở Cherry Hill. Xong cái lúc đó cái mình mới hỏi, lúc mà tỉnh về rồi đó mới hỏi ông xã chứ có chuyển bệnh viện nào hay không. Thì ông xã nói chứ đâu có chuyển bệnh viện nào đâu, giống như là cái hồn mình mà được chữa lành, mà được chữa lành là mình không biết ở đâu, chỉ có biết là thấy là họ chữa qua nhiều bệnh viện, qua nhiều cái bệnh viện, họ chuyển từ bệnh viện này qua bệnh viện kia, nhưng mà ông xã nói không có chuyển đâu hết trơn á, chỉ có một chỗ thôi, nhưng mà có cái là thấy được những người nhà, những người trong gia đình, rồi thấy được ánh sáng rất là lạ, là ánh sáng không phải là ánh sáng bình thường của mình, không phải ánh sáng của mặt trời, mà ánh sáng màu sáng. Thấy mà màu ánh sáng nó rất là sáng, mà như là màu mà mình tả cho chính xác là màu bạc, cái màu nó rất là sáng. Cái thứ hai nữa là mình rất là thích thú là nghe nhạc, được nghe những cái loại nhạc rất là hay mà rất là bình an. Mình chỉ có cầu nguyện rằng mình còn nghĩ đến những người trong nhà của mình đó, là làm thế nào mà để cầu nguyện cho những người, mà lúc đó lại nghe được con của mình cầu nguyện nữa. Con mình cầu nguyện là nói con cầu nguyện là con hứa con làm cái này, con hứa làm cái kia, mà nó nói bằng tiếng Anh nha. Tại vì nó đẻ ở đây, nó nói bằng tiếng Anh, nó nói là con hứa là cho mẹ sống lại thì con sẽ làm cái này làm cái kia. Cái lúc đó mình mới nói với lại con á, mình nói chứ
con ơi con có làm được nhưng mà con hứa nhiều quá. Dạ. Cái lúc đó cái biết sao cái con gái á, nó về nó mới kể, nó mới nói con thấy có người gõ cửa nhà con á, là con nghĩ lúc đó là mẹ về với con. Dạ. Lúc đó mẹ về với con, thành ra tất cả những lời mà mẹ kể đó là con nói bằng tiếng Anh, mà con lúc đó con tất cả mọi thứ con phó thác rồi, con quỳ trước tượng Chúa Giêsu đó, quỳ trước thánh giá. Mai mốt làm phim của chị ấy nha. Mai mốt làm phim của chị đó. Đó là lúc đó là chỉ có con chỉ cầu nguyện đúng như lời mẹ nói, là con hứa rất là nhiều, mà con cầu nguyện bằng tiếng Anh. Là con nghĩ là lúc đó cái hồn mẹ đã ra rồi, mẹ về với con nghe tiếng gõ cửa và con biết rằng con sẽ không còn mẹ nữa. Con sẽ không còn mẹ nữa, là con nghe tiếng gõ cửa mà mình lại về á, mình lại về nhà nó mà không phải cái nhà nó đang ở bây giờ đâu, mà về một cái nhà mà mình tả một cái nhà khác. Ủa vậy hả? Về một cái nhà là tả một cái nhà khác cho nó, mà nó nói chứ ủa sao cái này cái nhà mà con ở là cái nhà khác, mà cái ngày mà nó mua nhà là chưa bao giờ lên nhà nó bao giờ. Ủa, chưa có lên nhà nó, cho lúc mà bệnh mà đưa về đó là biết nhà đó lần đầu tiên. Wow. Chưa lên nhà nó lần nào. Thì nó nói mẹ về. Cái thứ hai nữa, ông xã nằm, không phải ông xã nằm mơ mà ông xã đang ngủ đó. Dạ. Thì thấy cái tiếng mình gọi nhưng mà rất là nhẹ, giống như cái tiếng gọi mà cái tiếng nghe rất là nhẹ nhàng. Thì ông xã nói là chắc chắn sẽ không sống nổi. Thì biết là lúc đó mình nghĩ chắc có thể là cái hồn Chúa đã cho ra ngoài rồi, biết không? Dạ. Chúa cho đi rồi, nhưng mà Còn vương vấn nhiều quá cho nên đi không được. Không phải, mình lại không vương vấn. Mình lại không vương vấn. Có nghĩa là cái tâm hồn của mình nó thật sự lúc đó phải nói là mình có một cái niềm tin rất là mạnh mẽ. Cái tâm tình phó thác là một, cái thứ hai nữa một cái sự tin tưởng. Thành ra khi mà mình tin vào Chúa sẽ có cách tốt nhất của Chúa cho mình. Cái thứ hai nữa là mình phó thác đủ, thành ra mình không lo. Chứ còn cái người nếu mà cái người kia không lo ở tiền bạc mình để đâu, hoặc là cái gì mình để đâu rồi lo không ai biết, rồi sẽ dặn cái này dặn cái kia, và lo ai săn sóc cho mẹ, hoặc là lo cái này. Tại vì mình nghĩ nếu mà cái Chúa muốn đó, thì những cái chuyện đó Chúa sẽ sắp xếp cho những người còn lại đó, họ sẽ tiếp tục họ làm. Thành ra mình không có lo. Thành ra tâm hồn rất là nhẹ nhàng. Thành ra Chúa sẽ mình thật sự là nói là cái lần mà đứng tiên lần này là lần thứ 4 chứ không phải là 3 lần nữa. Tại vì cái lần trước mà cái lần đầu tiên mà bị đứng tiên là bị 1 lần. Thì lúc đó ông xã về Việt Nam đám ma mẹ của ảnh, thì mình bên này nhập viện vô nhà thương, nằm 1 tuần lễ là lúc đó tim đứng. Chỉ có lần đó lần đầu tiên. Là tại vì chị bị bệnh tim hay là bị bệnh tim nhiều, cũng bị nhiều lần lắm rồi. Dạ. Thành ra lần này thì bị hơi nặng là tại vì ông xã ở đây. Thành ra khi mà báo về thì lần thứ 3 mà họ báo về, họ cho FaceTime đó. Họ cho FaceTime đâu được gần cả tiếng đồng hồ, mà những người bác sĩ mà họ cho FaceTime có nghĩa là từ giã rồi là cuối cùng rồi, không còn nữa. Thành ra lúc ông xã mà vừa dứt trong bác sĩ rồi đó, là ông xã gọi lên cho cha, thì xin cha là không phải là ơn chữa lành nữa mà là ơn chết lành. Chứ không phải là chữa lành nữa, là tại vì vô phương rồi, không còn cách chữa nữa. Thành ra họ cũng làm hết cách rồi. Nhưng mà lúc đó thì thằng con trai thì nó làm trong bệnh viện, thành nó nói chứ lấy ống ra để cho mẹ đi nhẹ nhàng. Con gái nó không có chịu. Con trai gái nó phải đến cuối cùng. Nó nói là nó phải tranh đấu cuối cùng. Khi nào mà không còn nữa thì mình mới chịu thua. Give up, không give up dễ dàng như vậy được. Thì nó mới chụp cái điện thoại đó, nói không được rút ốc mẹ tao ra,
mày phải nhồi tim lại một lần nữa. Thế là nó nói đây là lần cuối cùng, tao cố gắng tao làm theo cái ý của gia đình, làm theo lần cuối cùng. Thì làm lần cuối cùng á thì ông xã nói là mỗi một lần mà người ta gọi điện thoại bệnh viện gọi về đó, ông rất là sợ. Ông rất là sợ, mà nói lúc đó thì khi mà họ gọi về là toàn là tin xấu chứ không có tin tốt. Thành ra khi mà cứ ngồi kế bên cạnh mà cứ nghe cái tiếng điện thoại reng một cái là bắt đầu tim đập loạn xạ lên. Thì cái cảm giác đó mình không có biết, tại vì mình là cái người nằm bệnh mà mình rất là bình an, mà cái người bên ngoài đó, thành ra đứa con gái bây giờ nó rất là hỗn loạn. Cái chỗ đó là tại vì nó bị cái tâm lý. Cái tâm lý là nó phải đối diện với một cái sự mà chuẩn bị mất mẹ rồi, mà nó chuẩn bị lo cái hậu sự cho cả hai mẹ con, là cho bà ngoại với mẹ là cùng đi một lúc. Thành ra nó rất là xót xa cái đó, mà cái tinh thần nó bây giờ cũng chưa được giống như là hồi phục lại. Nó chưa được cái đó. Thành ra mỗi một lần mà đi tiệc như vậy nè, nó rất là lo. Tại vì nó nói là Delta mà nó mới cái biến thể mới nó ra những cái mà cái bệnh nền của mẹ nó không có được đủ để mà mẹ kháng cự lại. Thành ra mẹ hay nữa là mình tin vào Chúa có cái ngày để cho mình đi. Chứ không phải chết mà dễ đâu. Không, thật sự mà nói là chết cũng rất là dễ mà chết cũng rất là khó. Dạ chị 4 lần rồi mà chưa có bị. Không. Nếu mà nói mà chết đi sống lại á, là rất là nhiều lần. Thứ nhất là đi vượt biên, mà ghe người ta 90 mấy người mà họ chết chỉ còn lại 20 mấy người thôi, chết hết nguyên trong đó. Trong 20 mấy người còn sống là mình đó, có cái người trong đó. Thì mà biết là ghe ngoài biển mà, thì họ chết rất là nhiều. Mà lúc đó thì đứa em nó vớt lên được là mình đã chết một lần. Một lần thứ hai nữa là xe nó lật, nó lộn từ bên này đường nó qua bên kia đường. Ở bên Mỹ hay là bên Việt Nam đó. Nó lật cơ xong rồi nó lật mà nó đè tất cả những cái ghế sắt á, biết không? Việt Nam những cái ghế mà ghế sắt á, nó đè lên cái người. Lúc đó sợ quá rồi, cái dép cổ cũng không còn nữa. Thì nó trong đó thì nói chung là trong cái chuyến xe đi á, thì không ai bị chết, nó chỉ có lật úp lại thôi. Lật ngửa 4 cái bánh lên trên trời vậy đó, mà không ai chết hết. Thì lúc của mình còn tỉnh còn khỏe, đón xe khác đi về. Số lớn quá. Thành ra cái hồi còn trẻ đó, hồi 15 tuổi đó là tưởng đâu chết. Hồi 15 tuổi là tại vì hồi xưa bệnh thương hàn. Bệnh thương hàn mà bệnh mấy tháng như vậy đó, tóc đầu rụng hết trơn rồi. Mà cái bệnh thương hàn ngày xưa rất là khó chữa đó, cái bệnh thương hàn khó chữa lắm. Thành ra mà gia đình lại không có đủ cái điều kiện để mà bệnh viện hay này kia đó, thì cứ nằm ở nhà như vậy rồi uống thuốc bắc rồi mà thuốc bắc rất là chậm. Mà uống thuốc bắc như vậy thì nói là chắc có thể là cũng không sống nổi. Mà hồi nhỏ là 15 tuổi là đã một lần chết. Lần thứ hai nữa là đi vượt biên lật ghe mà người ta chết 90 mấy người, chết 60 mấy người, còn lại 20 mấy người còn sống. Trong 20 mấy người đó có mình. Lúc đó chị bao nhiêu tuổi? Lúc đó là khoảng chừng 20-21 tuổi vậy. Xong tới cái người ta chết rồi mình đâu có biết đâu. Tiếp tục đi vượt biên nữa. Thì đi vượt biên nữa mới đi được qua đây đó. Đi được qua đây thì đi qua đây người ta hỏi chứ ủa đi vượt biên rồi chết rồi thì đứa em đó, tại vì nó cứu những người mà còn sống, hoặc là những người chết mà nằm ở trên chỗ cái bờ mà bên mé biển đó. Nó thấy được cái cảnh đó, thành nó rất là sợ nên này kêu nó đi vượt biên, nó không dám đi nữa. Tại vì nó là cái người thấy được người chết, và mình là cái người bị uống nước chết. Mà nó là cái người xóc nước cho mình, ói nước nó ra, mà nó vác chị em rồi kêu ra người thân á, vác đưa về nhà rồi tự chữa cho mình. Mà lúc đó đó chị có bị hồn lìa xác không? Lúc đó thì biết sao, lúc mà chìm xuống nước á,
thì ba tin đạo và rất là mạnh mẽ. Dạ. Ba nói á, khi mà chuẩn bị mình sinh thì có nghĩa là trong cái giờ chết của mình đó. Thì có cái bệnh dịch này đó là cái lần đầu tiên mà em thấy là người mà có sức mạnh, có nghĩa là niềm tin rất là vững mạnh mà bị nặng nhất. Đó là chính là chị Vinh á, là niềm tin của chị rất là mạnh. Về bất cứ cái chuyện gì chị không sợ, mà tự nhiên cái lo lắng rồi bao nhiêu người là ai cũng lo lắng là sẽ bị bệnh, nhưng mà rốt cuộc đâu có ai bị bệnh đâu mà chị là người bị bệnh chứ. Em vậy mới ngộ đó là trời, một người mà lúc nào cũng cẩn thận, lúc nào cũng có nghĩa là em không thể ngờ được là người bị bệnh là chị. Chị hay ra con Nancy đó, Nancy không có được làm gì hai đứa nhỏ. Tại chị lo lắng cho hai đứa nhỏ mà hai đứa nhỏ không bị mà sợ nó mà bị á thì ai lo hai đứa con nó, mình đâu có bao lo được cho nó được. Giống như con nhỏ bạn đó chứ, mai đi Sài Gòn nha, ở thành phố nó rất là gian tà, nó móc túi này kia cẩn thận nha, kỹ cái này cái kia, quay qua chỉ móc chỉ là cái người giữ chỉ mình là mình không bị mất. Chị lại bị. Mà cái người mà dặn mình chỉ như mình đây nè, như mình cái vò cái bắt. Biết sao mà con bé Thảo bụng xíu kêu ambulance. Dạ. Mà ambulance. Cảm ơn các bạn đã lắng xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé. See you, bye bye.